có biết xe bò tiếng Anh là gì không? Chị có biết xe bò tiếng Anh là gì không? Xe bò. Xe là gì? Xe thì một là bay hay là cao? Bò là cao. Tôi đố bạn biết nhá, xe bò tiếng Anh là gì? Cow car. Cow car. Cow là con bò cái, car là xe ô tô. Cow car là xe bò. Vậy thì theo các bạn, xe bò tiếng Anh là gì? Comment bên dưới nhá.